Nào, chúng ta qua bài 22 cấu trúc if else. Cụ thể ta khảo sát một ví dụ sau. Y là biến tuổi. Nhập tuổi. Bây giờ ta cần phải khảo sát này. Ví dụ 1. Nếu cái tuổi mà lớn hơn bằng 18 thì đây là trưởng thành. Còn nếu tuổi nhỏ thua 18 thì là chưa trưởng thành. Thế thì bây giờ để làm cái đó ta có thể này, nếu bạn phải mở ngoặc cú pháp nếu là phải mở ngoặc ra. Tuổi là y lớn bằng 18, mở cặp ngoặc ra. Bạn trưởng thành. Và nếu bây giờ ta chạy thử. Ở đây nếu ta nhập cái tuổi bằng 10, chương trình sẽ không xuất gì hết. Nó chỉ xuất khi cái tuổi, cái y này lớn hơn 18 chúng ta mới xuất. Chúng ta lưu ý có dấu bằng là 18 vẫn xuất. Như vậy thì ta có thể thêm một cái cú pháp nữa. Ta có thể thêm một cái lệnh y nhỏ thua 18 sao bạn chưa trưởng thành. Ví dụ 20 bạn đã trưởng thành. 12 bạn chưa trưởng thành. Ngoài cái cú pháp hai cái if này, ta có thể dùng một cái là gì? Là else. Dùng else. Else có nghĩa là ngược lại cái 18 này. Nhập tuổi 20 bạn đã trưởng thành. 10 bạn chưa trưởng thành. Bây giờ ta qua một cái ví dụ 2. Đó là giả sử ta có 3 trường hợp. Đó là gì? Số dương, số âm và số 0. Nếu n ta nhập vô n bằng 12, ta xuất nó là số dương. Nếu n bằng âm 2, ta nói là số âm, và n bằng 0, ta nói là số 0. Nếu có 3 trường hợp thì thứ nhất ta làm này, nếu đây ta khai báo biến n, nhập vô n. Nếu n lớn hơn 0, ta viết số dương. Và tương tự, nếu n nhỏ thua 0,
ta viết sao số âm. Và trường hợp nếu n bằng 0, chúng ta lưu ý hay sai là n bằng 0, đây là phép gán mà phải là bằng 0. Thì ta viết số 0. Chạy thử. Ví dụ 3 số dương trừ 3 số âm 0 là số 0. Có 3 trường hợp. Ngoài cách này, nếu ta dùng cú pháp eo thì bạn thấy đây. Đầu tiên ta nói nếu n lớn hơn 0, số dương. Thế thì ngược lại eo, chúng ta lưu ý eo đây là còn lại 2 trường hợp mà tôi muốn phân nữa thì ta ít tiếp n nhỏ thu 0. Số âm. Và trường hợp cuối cùng ta eo, ta không cần if nữa thì đây là số 0. Ba số dương âm 3 số 0 và 0. Và hiểu hai cú pháp này rồi. Được chưa? Thank you.